Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trong buổi họp mặt kín của những lão quái vật Nguyên Anh Kỳ, cái tên Thương Khôn Thượng Nhân vừa tung ra đã khiến không khí như bị trùng xuống. Ngay lập tức, Thái phu nhân phản ứng dữ dội, bà ta nhớ lại truyền thuyết 5.000 năm trước, kẻ này là một tán tu có thể một mình cân cả chánh, ma lưỡng đạo, mạnh đến mức đại trưởng lão Hợp Hoan Tông hay minh chủ chánh đạo thời đó cũng không dám vỗ ngực xưng tên là thắng được. Nhưng vấn đề là ai cũng nghĩ hắn đã tử vong vì bị vây đánh hội đồng, mà lúc này đồng minh của Nam Lũng Hầu lại nói cho mọi người biết Thương Khôn Thượng Nhân chưa hề bỏ mạng, hắn đã dùng một con khôi lỗi tự bạo để thế mạng, đồng thời dùng thuật giấu trời qua biển để trốn thoát. Sau khi trốn, dù bị thương nặng, hắn đã liều mình xông vào Trụy Ma Cốc, nơi được mệnh danh là tử địa số 1 Thiên Nam. Điều điên rồ là hắn còn sống đi ra và mang theo vô số bảo vật, sau đó mới tọa hóa tại một động phủ bí mật. Nghe đến việc kẻ đó sống sót ra khỏi Trụy Ma Cốc, cả đám đông bao gồm cả Hàn Lập đều hít một ngụm khí lạnh. Nhưng nghi vấn đặt ra là tại sao Nam Lũng Hầu lại tốt bụng rủ mọi người đi chia chác? Đến nước này, Nam Lũng Hầu buộc phải ngửa bài, ông chậm rãi giải thích, ta một khi có thể chiếm được các loại bảo vật đó thì tất nhiên sẽ không muốn người khác có được. Nhưng mà lần trước tiến vào Mộ Lan Thảo Nguyên kiếm được động phủ đó, mặc dù địa phương đó rất là bí ẩn, nhưng do dựa vào những chỉ dẫn còn lại của Thương Khôn Thượng Nhân thì sau một thời gian tìm kiếm thì cũng tìm ra được. Có điều, cửa động bị phong ấn bởi Thái Diệu Thần Cấm, một trong thập đại cổ cấm thượng cổ đã thất truyền, khách phá giải lại không thể dùng mẹo mà phải lấy cứng đối cứng, cần 8 tu sĩ có thần thức cực mạnh hợp sức mới phá nổi. Nghe đến đây, Hàn Lập và đám người Vương Thiên Cổ lập tức hiểu ra vấn đề, lại nói tiếp, Nam Lũng Hầu và Bạch Sam lão giả là Nguyên Anh trung kỳ, họ không dám mời các đại tu sĩ hậu kỳ vì sợ bị hất tay trên, chính vì thế mới quyết định mời đám Nguyên Anh sơ kỳ này để dễ bề kiểm soát. Còn một vấn đề nữa là đối với bảo vật ở trong Trụy Ma Cốc thì tất cả các tu sĩ bao gồm luôn Hàn Lập cũng phải động tâm. Đi Mộ Lan Thảo Nguyên mặc dù có chỗ nguy hiểm nhưng cơ hội tốt như vậy, các tu sĩ khác cầu mà không có nữa là. Vì vậy, trong lòng mọi người đều âm thầm tính kế cho riêng mình. Sau khi Nam Lũng Hầu nói xong như vậy mà không thấy ai chịu rời đi, trên mặt liền lộ ra vẻ tươi cười nói. Còn có một chuyện ta muốn cùng với các vị nói rõ một tiếng, nếu như mọi việc thuận lợi, chúng ta có thể tiến vào bên trong động phủ, thì ta và bằng hữu của ta là những người trước nhất chọn ra mỗi người một cái bảo vật, phần còn lại mới chia đều ra các vị đạo hữu. Đối với yêu cầu của hai người Nam Lũng Hầu thì Vương Thiên Cổ cùng với những tu sĩ khác cũng không có ý kiến gì thêm nữa. Không cần nói đến tu vi của hai người này, mà chỉ cần với thân phận là người phát khởi ra việc này thì việc có nhiều bảo vật hơn một chút cũng là lẽ thường. Vì sợ có gì đó bất chắc có thể xảy ra, bọn họ không đợi hết hội giao dịch chấm dứt mà liền khởi hành sau 2 ngày chuẩn bị. Mọi người cùng nhau phát thệ là không tiết lộ bất kỳ tin tức gì về việc này ra ngoài trước khi đi. Hàn Lập cũng quyết định tham gia, lý do rất thực tế, hắn đang kẹt ở Nguyên Anh sơ kỳ, nếu cứ tu luyện chay thì mất 200 đến 300 năm cũng chưa chắc lên đỉnh cao, còn bảo vật của Thương Khôn có thể là đường tắt. Ở một góc khác, Phế Quỷ Linh Môn đang thì thầm to nhỏ, Vương Thiên Cổ cảnh báo cháu mình là Vương Thiền và vợ hắn Yến Như Yên phải cẩn thận với Hàn Lập. Lão quái vật này hứa sẽ bảo kê hai đứa cháu, đồng thời ám chỉ nếu có cơ hội thì xử luôn Hàn Lập. Ngược lại, Hàn Lập cũng liếc nhìn đám người này. Hắn thầm nghĩ nếu đi đường vắng vẻ mà có cơ hội thì cũng sẵn sàng ra tay diệt gọn để trừ hậu họa. 2 ngày sau, nhóm 9 người xuất phát, họ bay qua vùng hoang dã nằm giữa Cửu Quốc Minh và Thảo Nguyên Mộ Lan, nơi đây thường xuyên xảy ra tranh chấp giữa tu sĩ và pháp sĩ. Khi bay được nửa ngày, Bạch Sam lão giả đột ngột dừng lại giữa không trung, phía trước có gió lớn bất thường, cả nhóm tung thần thức ra dò xét. Thần thức của Hàn Lập mạnh ngang ngửa tu sĩ hậu kỳ, cũng lao vào cơn bão nhưng cũng bị chặn lại. Thấy thế, Thái phu nhân và Nam Lũng Hầu nhận ra ngay đây là phong linh thuật của người Mộ Lan, nhưng quy mô của nó lớn gấp hàng ngàn lần bình thường nên mới tạo thành một bức tường bão cát che kín chân trời. Không ngờ rằng người Mộ Lan đã chính thức xé bỏ hiệp ước hòa bình, xua quân xâm lược Thiên Nam. Đứng trước tình thế tiến thoái lưỡng nan, đám người Hàn Lập có hai sự lựa chọn. Nếu quay về, họ sẽ an toàn, nhưng lỡ mất cơ hội tìm kho báu bởi chiến tranh có thể kéo dài hàng chục năm. Một khi đi tiếp, chắc chắn cả đám sẽ gặp phải nguy hiểm chí mạng vì có thể đụng độ đại quân chủ lực. Sau một hồi suy đi tính lại, lòng tham đã chiến thắng nỗi sợ, Bạch Sam lão giả đề xuất kế hoạch đi đường vòng. Cả đám cho rằng đây chỉ là quân tiên phong, nếu dùng thuật ẩn thân, bay men theo rìa cơn bão cát thì có thể luồn qua được mà không bị phát hiện. Chốt phương án xong, mọi người cũng cẩn thận bắn tin báo động về cho Cửu Quốc Minh. Ngay sau đó, họ bắt đầu di chuyển, nín thở bay sát sườn cơn bão. Vừa bay, Hàn Lập nhìn xuyên qua các cột gió lốc, hắn nhìn thấy rõ bên trong chứa đầy các pháp sĩ đang ẩn nấp di chuyển. Đoàn người rón rén tưởng chừng như đã qua mặt được quân địch. Bất ngờ, ngay khi họ nghĩ mình sắp an toàn tiến vào vùng sao bão cát, Nam Lũng Hầu đi đầu đột nhiên biến sắc mặt, hét lên một tiếng thất thanh qua truyền âm. Không ổn, cẩn thận bên cạnh. Hàn Lập nghe vậy liền quay đầu nhìn sang và cảnh tượng chớp mắt khiến sắc mặt hắn kinh hoàng tột độ. Đến đây thì cũng hết tập 172 Phàm Nhân Tu Tiên. Liệu rằng chuyện gì đã xảy ra? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.